Tưởng đâu lấy vợ là vui, ai ngờ lấy vợ tối thui cuộc đời. Tao ý rồi mày, giờ mày đẻ nhà kìa, về đi. Ủa vậy ha, để tao lo vợ con tao nè. Mày đánh giùm tao nghe. Vợ con là để trên đầu, đừng để bị quánh sức dầu như thằng kia. Lên nhé.